never would have thought we'd make it here. Please know, wherever this life goes, this will be your home. Hai cháu Thanh Bình và Hồng Ngọc đã quen nhau qua một thời gian đủ dài và đã trải qua nhiều cái cung bậc tình cảm. Các cháu đã về thưa chuyện với hai bên gia đình và được sự nhất trí của nhà gái thì hôm nay là ngày lành tháng tốt. Phái đoàn họ nhà trai có mang 7 mâm sính lễ theo đúng nghi thức phong tục cưới hỏi của người Việt Nam để mang sang thưa chuyện với nhà gái, với mong muốn là được xin phép được hỏi cưới cháu Hồng Ngọc về làm vợ cho cháu Thanh Bình. Kính mong họ nhà gái đồng ý và chấp thuận để kính báo tổ tiên, xin cho các cháu sớm được kết duyên lên vợ lên chồng. Thay mặt cho họ nhà gái xin nhận lễ ăn hỏi và các cái thủ tục mà họ nhà trai đã mang đến. All of the laughs in every con. Chúc hai con là luôn luôn mạnh khỏe này, hạnh phúc này. Mong các con là sống đến bạc đầu răng long. Đấy, sinh thật nhiều cháu cháu bà. Chúc cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc và sớm có quý tử. Sớm có quý tử. Hôm nay là ngày 18 tháng 5 2024, hai đứa được về chung một nhà với nhau. Thì lời đầu tiên cho chị được gửi tới Bình. Ngọc thì bây giờ con đem con rất là trẻ. Mới có hơn 20 tuổi thôi. Mọi bao bấp cuộc sống thì em còn chưa có. Nên là chị mong rằng là em và mọi người trong gia đình sẽ luôn yêu thương và luôn luôn bao dung và che chở cho Ngọc. Và mọi người cùng nhau hướng dẫn cho Ngọc để làm sao mà Ngọc có thể càng ngày càng hoàn thiện, trở thành một người dâu thảo, một người vợ hiền. Chị mong rằng là trong tương lai thì dù có xảy ra việc gì đi chăng nữa thì em luôn luôn nằm thay Ngọc cùng vượt qua tất cả. Và lời cuối cùng thì cho phép chị được gửi tới Ngọc, em gái của chị. Quãng thời gian vừa qua thì hai đứa cũng đã ở bên nhau và cùng trải qua rất là nhiều việc để có thể ngày hôm nay kết trái ngọt cùng nhau bước lên lễ đường. Và chị mong rằng là em sẽ càng ngày càng trưởng thành hơn. Nếu như mà cuộc sống sau này có khó khăn thì luôn luôn phải thật là mạnh mẽ và phải thật dũng cảm. Và sắp tới thì có được niềm vui mới. Happy wedding! Happy wedding!